15.349 ca COVID-19 tại 60 tỉnh thành, Hà Nội vượt thành phố Hồ Chí Minh số ca F0 trong ngày. Ngày 13 tháng 12, cả nước ghi nhận 15.349 ca COVID-19 tại 60 tỉnh thành. Đặc biệt, Hà Nội với 1.000 F0 mới trong ngày đã vượt thành phố Hồ Chí Minh, dẫn đầu cả nước. Tính từ 16 giờ ngày 12 tháng 12 đến 16 giờ ngày 13 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.377 ca nhiễm mới. Trong đó 28 ca nhập cảnh và 15.349 ca ghi nhận trong nước, tăng 728 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố. Có 8.891 ca trong cộng đồng. Đặc biệt, Hà Nội với 1.000 F0 mới trong ngày đã vượt thành phố Hồ Chí Minh, dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới, tiếp đó là Bình Phước 998, Tây Ninh 919, thành phố Hồ Chí Minh 915, Bến Tre 867, Cà Mau 793, Đồng Tháp 740, Cần Thơ 680, Khánh Hòa 594, Vĩnh Long 581, Trà Vinh 476, Sóc Trăng 466, An Giang 422, Bình Định 395, Bà Rịa, Vũng Tàu 371, Thừa Thiên Huế 346, Bạc Liêu 334, Đồng Nai 329, Kiên Giang 328, Tiền Giang 322, Hậu Giang 306, Bình Dương 304, Bình Thuận 268, Gia Lai 211, Đà Nẵng 205, Bắc Ninh 194, Hải Phòng 183, Thanh Hóa 182, Lâm Đồng 165, Nghệ An 145, Hưng Yên 134, Quảng Ngãi 122, Đắk Nông 103, Quảng Nam 103, Lạng Sơn 96, Hà Giang 81, Ninh Thuận 81, Long An 72, Vĩnh Phúc 58, Hải Dương 56, Thái Bình 54, Phú Yên 51, Quảng Ninh 49, Hòa Bình 40, Thái Nguyên 32, Nam Định 30, Quảng Bình 30, Hà Nam 20, Bắc Giang 17, Sơn La 16, Phú Thọ 15, Tuyên Quang 12, Lào Cai 9, Hà Tĩnh 8, Kon Tum 8, Quảng Trị 5, Yên Bái 4, Cao Bằng 2, Điện Biên 1, Lai Châu 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 14.946 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.428.428 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 14.488 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.423.004 ca, trong đó có 1.053.095 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 488.174, Bình Dương 287.556, Đồng Nai 92.575, Tây Ninh 39.615, Long An 39.312. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.192 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi 1.055.912 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.730 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.321 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.256 ca, thở máy không xâm lấn 317 ca, thở máy xâm lấn 817 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 12 ghi nhận 242 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 75, Đồng Nai 26, An Giang 25, Bình Dương 15, Cần Thơ 13, Long An 12, Tiền Giang 12, Tây Ninh 10, Đồng Tháp 10, Bình Thuận 7, Sóc Trăng 7, Vĩnh Long 6, Kiên Giang 5, Đắk Lắk 4, Bạc Liêu 4, Trà Vinh 3, Bến Tre 3, Cà Mau 2, Hà Nội 1, Hải Phòng 1, Hòa Bình 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 228 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 28.081 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 12 tháng 12 có 593.374 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 132.873.501 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 74.000
907.297 liều, tiêm mũi 2 là 57.966.204 liều.